Để giành chiến thắng trong một trận đấu Pokemon, sức mạnh, tốc độ hay chiêu thức mạnh không là chưa đủ. Chúng ta phải biết cách chi phối trận đấu, là người nắm thế chủ động. Cho nên thời tiết và môi trường là hai khái niệm mà chúng ta cần phải biết. Sau đây là một video gói gọn những điều bạn nên biết về thời tiết và môi trường trong một trận đấu Pokemon. Phần 1 thì chúng ta sẽ nói về thời tiết trước ha. Phần 2 chúng ta sẽ nói về môi trường sau. Nếu đây là lần đầu tiên bạn đến với kênh, hoặc không phải là lần đầu thì không sao, để lại một sự ủng hộ yêu thương đến Pokemon đáng yêu xem today bằng một cái like, một cái subscribe. Tôi sẽ tặng các bạn một bó hoa của lòng biết ơn, free ship xuyên lục địa, xuyên dãy ngân hà, và bà con tim bạn nhớ nhau mãi không quên. Lưu ý thì thứ tự ở đây không phải là bảng xếp hạng. Thời tiết trong Pokemon đến thời điểm hiện tại Gen 9 gồm có 4 loại: mưa, nắng, bão cát và bão tuyết. Mỗi loại thời tiết sẽ có lợi ở một số hệ nhất định và làm giảm sức mạnh ở một vài hệ khác. Rồi đi vô loại thời tiết đầu tiên là bão tuyết. Ngắn gọn về lịch sử của trạng thái bão tuyết, ra mắt lần đầu tiên ở Gen 3 với tên gọi là mưa đá. Thời tiết này được đánh giá là ít hiệu quả nhất trong 4 loại thời tiết, vì ngoài những hiệu ứng hỗ trợ đặc tính và chiêu thức giống với bão tuyết ra thì nó không giúp cho sức chịu đựng của Pokemon hệ băng tốt hơn. Trong khi đó hệ băng là yếu thế trước những hệ khá mạnh như là giác đấu, thép, đá và lửa. Mà mấy bạn thấy điểm chung của mấy hệ trên là gì không? Là hệ mà có chỉ số và chiêu thức đều thiên về mảng vật lý. Thành ra khi đổi từ thời tiết mưa đá thành bão tuyết, Gen 9 mới thực sự mang lại công bằng cho hệ băng, khi thêm hiệu ứng tăng 50% chỉ số phòng thủ vật lý cơ bản cho tất cả các Pokemon mang hệ băng. Ở Gen 9 này, thời tiết mưa đá đã được đổi thành tuyết rơi. Sao không làm vậy từ đầu ta? Lúc này, tất cả các Pokemon hệ băng sẽ tự động tăng 1,5 lần chỉ số phòng thủ vật lý, và đồng thời những Pokemon hệ khác cũng sẽ không bị mất máu mỗi lượt đánh. Tất cả các Pokemon có đặc tính Ice Body sẽ hồi lại 1/16 HP mỗi lượt đánh khi tuyết còn rơi. Những Pokemon có đặc tính Snow Cloak sẽ tăng khả năng né đòn lên 20%. Pokemon với đặc tính Sludge Rush sẽ tăng gấp đôi chỉ số tốc độ cơ bản. Tuyết rơi khi được tạo ra sẽ tồn tại trong 5 lượt đấu, và nếu Pokemon tạo ra tuyết cầm Icy Rock thì tuyết sẽ kéo dài 8 lượt đánh. Trong lúc tuyết rơi thì các chiêu thức hồi máu như Synthesis, Morning Sun, Moonlight sẽ chỉ hồi phục 1/4 lượng máu. Chiêu thức Weather Ball sẽ đổi thành hệ băng và gấp đôi sức mạnh. Chiêu Blizzard sẽ có độ chính xác 100%. Hiện tại trong Gen 9 chỉ có một Pokemon duy nhất có thể gọi tuyết, đó là Abomasnow với ability Snow Warning. Và một Pokemon nữa có thể gọi tuyết bằng chiêu thức đổi chỗ với đồng minh và vẫn tạo ra tuyết là Chilly Reception. Chiêu thức độc quyền này là của nhà Slowking và Galarian Slowking. Và đây có lẽ là hai cách hiệu quả nhất để gọi tuyết mà không mất một lượt đánh. Còn nếu mà bạn không ngại có thể sử dụng chiêu Snowscape, chiêu thức thay thế cho Hail ở thế hệ chính. Vậy thì những Pokemon hệ băng nào sẽ được để ý hơn? Đầu tiên sẽ là những Pokemon có khả năng gọi ra trời tuyết. Giống với Thrill của Pelipper hay là Torkoal gọi ra nắng bằng Drought là việc luôn luôn có lợi cho đồng minh. Và hiện giờ ở Gen 9 chỉ có duy nhất Abomasnow. Xem qua danh sách 230 Pokemon có thể trở lại trong hai bản DLC cuối năm thì vẫn sẽ không có Vanilluxe, Alolan Ninetale hay là Aurorus. Điều đó khiến cho Abomasnow là Pokemon duy nhất ở trong thế hệ này có thể gọi ra tuyết. Chiêu thức Aurora Veil, chiêu này cho phép Pokemon dựng một bức tường trắng khi trời đang có tuyết, lúc nào cũng sẽ tăng 50% cả hai chỉ số phòng thủ và phòng thủ đặc biệt. Nó giống như cái việc cùng lúc dựng cả hai loại tường là Light Screen và Reflect vậy đó. Cộng dồn với hiệu ứng của trời tuyết thì phòng thủ vật lý lúc này sẽ tăng gấp đôi, và phòng thủ đặc biệt lúc này tăng 1,5 lần. Combo dựng tường bảo vệ này ngày trước rất nổi tiếng với Alolan Ninetale nhờ vào đặc tính Snow Warning cùng với tốc độ cao của mình. Vừa ra sân đã có khả năng dựng tường bảo vệ cả mình và đồng minh. Bây giờ thì Alolan Ninetale khó có thể xuất hiện ở Gen 9 nữa, nên hào quang này đành phải nhường về cho Abomasnow thôi. Nói vậy nhưng không có nghĩa Abomasnow là phương án tạm bợ. Có thể cho Abomasnow mang theo Icy Rock để kéo dài trời tuyết. Xe theo hướng đặc biệt, những bể chiêu thức có thể tham khảo như là Blizzard, chiêu hệ băng khá mạnh và luôn đánh trúng trong trời tuyết. Earth Power nhằm khắc chế 4 hệ khắc tinh là thép, độc, đá, đặc biệt là hệ lửa. Nếu không xài Earth Power thì Chilling Water cũng là một lựa chọn tốt nhằm gây sát thương và giảm một bậc chỉ số tấn công của đối thủ. Aurora Veil chắc chắn rồi, dựng tường, tăng độ trâu bò. Và cuối cùng là Energy Ball. Nói về Abomasnow nhiều rồi, chúng ta sẽ nói sơ sơ qua những Pokemon hệ băng khác cũng được buff không kém. Đầu tiên là Titan. Ability Sludge Rush của Titan đi chung với Abomasnow rất đáng sợ, khi Titan sẵn đã trâu bò nhờ vào chỉ số sinh lực cao ngút. Bây giờ lại được set up Aurora Veil thì chỉ số phòng thủ lên tận tới 130, cứng ngắc, tốc độ nhân đôi, to đùng mà còn nhanh nhẹn. Và nếu đối thủ không có một con Pokemon nào Sweeper theo hướng đặc biệt thì đây sẽ là hội kết cho chúng mày. Chimpanzee. Ôi, con này thì chắc mình không cần phải nói nhiều ha. Ability làm giảm phòng thủ của tất cả các Pokemon khác trừ chính nó. Thành ra Chimpanzee có chút bất lợi là hợp với đấu đơn hơn là đấu đôi, vì nó sẽ giảm luôn chỉ số của đồng minh luôn. Con Pokemon này không những nhanh nhẹn, khó chơi mà còn đánh đau bỏ bú luôn á. Xứng đáng với danh hiệu huyền thoại. Iron Bundle giống với Abomasnow ở bề chiêu thức như là Blizzard, Aurora Veil, nhưng lúc này nó sẽ đấm đau hơn và tốc độ cũng nhanh hơn.
có điều hơi thọt một xíu ở phòng thủ đặc biệt, nên là chủ nghĩa chơi Iron Bundle vẫn là đánh nhanh và thắng nhanh nhé. Frostmoth cũng sẽ là một lựa chọn không tồi, có điều băng và bọ là cái song hệ khá cùi bắp, sợ đến 4 hệ, trong đó lửa và đá nhân 4 lần sát thương, nên cái trang bị Heavy Duty Boost là vô cùng cần thiết. Đặc tính Ice Scale sẽ làm giảm 1/2 sát thương của những chiêu thức tấn công đặc biệt, giúp cho Frostmoth trụ vững một xíu. Quiver Dance sẽ là chiêu thức setup không thể nào thiếu đối với Frostmoth, giống với người anh Volcarona. Chiêu này sẽ giúp Frostmoth có tốc độ tốt. Tuy nhiên thì Frostmoth xứng đáng được buff hoặc là có thêm một dạng tiến hóa nữa, vì chỉ số của Frostmoth vẫn còn đang ở dạng trung bình, chưa phát huy được hết tiềm năng mà nó vốn có. Tiếc nhỉ. Bây giờ thì chúng ta qua tới dạng thời tiết thứ hai, đó là bão cát. Bão cát được giới thiệu lần đầu tiên ở Gen 3 và giờ đây giữ nguyên sức mạnh của mình. Khi ở trong bão cát, cuối mỗi lượt trừ những Pokemon mang hệ đất, đá và thép, các hệ còn lại đều sẽ bị mất 1/16 sinh lực cho tới khi bão cát kết thúc. Tăng chỉ số phòng thủ đặc biệt của tất cả Pokemon hệ đá lên 50%. Pokemon với đặc tính Sand Force sẽ tăng 30% sức mạnh của những đòn đánh hệ đất, đá và thép. Pokemon với đặc tính Sand Veil sẽ được tăng khả năng né đòn lên 20%. Thay đổi hệ của Weather Ball thành hệ đá và gấp đôi sức mạnh. Giảm 1/2 sức mạnh của các chiêu Solar Beam, Solar Blade. Chiêu hồi máu Soar Up sẽ hồi lại 2/3 lượng máu thay vì 1/2. Các chiêu thức hồi máu như Moonlight, Synthesis, Morning Sun chỉ hồi lại được 25% máu trong bão cát. Những ai tạo ra được bão cát? Hiện tại thì Pokemon có khả năng tạo ra bão cát và tận dụng bão cát tốt nhất là Tyranitar. Kỹ càng hơn thì mình cũng có nói trong video Á thần mạnh nhất, mình sẽ để link ở góc bên phải màn hình. Quay trở lại thì Gen 9 hiện tại có Hippowdon, cũng gọi được bão cát, nhưng chỉ số phòng thủ đặc biệt của Hippowdon rất là thấp và không hưởng được phúc lợi từ bão cát do nó mang hệ đất. Đồng thời so với tốc độ, chỉ số hay cả bể chiêu thức thì Á thần Tyranitar vẫn là một sự lựa chọn uy tín hơn. Gigalith là Pokemon thứ 3 gọi được bão cát, nhưng tới giờ vẫn không thấy thông tin về sự trở lại của ẻm, nên thôi đành không bàn tới. Đồng minh nào nên xuất hiện trong bão cát? DLC ra mắt cuối năm nay sẽ có mặt của Excadrill, đồng minh và là chiến hữu tuyệt vời nhất đi chung với Tyranitar. Đặc tính Sand Rush giúp cho Excadrill outspeed được rất nhiều Pokemon trong bão cát. Từ đó Excadrill chỉ cần xài một lần Swords Dance mà thôi, cũng đã đủ cho Excadrill thành một chiến thần, chứ đừng nói gì là đứng bên cạnh nó là Tyranitar. Ở Gen 9, Houndstone đặc tính Sand Rush với chiêu Last Respect cũng kinh khủng không kém. Chiêu này cho phép tăng 50% điểm sức mạnh với mỗi đồng đội ngã xuống. Tức là nếu chỉ còn có mình Houndstone đang trong bão cát thì xác định là con chó ma này sẽ đánh đối thủ một cách chó má nhất. Coi như đây là sự tôn trọng cuối cùng dành cho tụi bay. Bên cạnh đó, Lycanroc sẽ là một sweeper vật lý vô cùng tốt nếu hiện tại Excadrill vẫn chưa xuất hiện. Với Swords Dance, Iron Head, Play Rough giúp dọn dẹp những mối nguy hại về hệ giác đấu và hệ tiên đối với Tyranitar. Đồng thời thì những Pokemon hệ đất có khả năng hút chiêu hệ nước bằng đặc tính Storm Drain, Water Absorb sẽ là những đồng đội tuyệt vời khi đối thủ sử dụng đội hình trời mưa. Những ứng cử viên sáng giá gồm có Gastrodon, Clodsire, Quagsire. Đặc biệt Gastrodon với Storm Drain nếu được đảo ra sân đúng cách thì cũng sẽ là một Pokemon với sức tấn công đặc biệt vô cùng cao. Nói nhanh việc Clodsire là một Pokemon khá tốt với khả năng hút nước bằng Water Absorb, sẽ ngăn cản những ai muốn phun nước vào Pokemon hệ đá chủ lực của bạn, đồng thời gây khó chịu với Yawn và dễ dàng phục hồi lại bằng Recover. Nắng mưa là chuyện của trời, nhưng trong Pokemon, nắng mưa đều có thể được kiểm soát bởi những Pokemon có đặc tính Thruzo và Drought. Nói vậy thì biết hai dạng thời tiết còn lại là gì rồi đúng không? Nắng và mưa. Trước tiên là trời nắng, mình gọi là Sun Team đi ha cho nó nghe học thuật sang chảnh. Thì khi đang trong trời nắng, Harsh Sunlight tăng sức mạnh của tất cả các chiêu hệ lửa lên 50%, giảm sức mạnh các chiêu hệ nước xuống 50%. Các chiêu Solar Beam, Solar Blade có thể thi triển ngay lập tức mà không mất lượt. Trong trời nắng thì chiêu thức Growth cũng sẽ tăng 2 bậc chỉ số cho cả tấn công vật lý và tấn công đặc biệt. Pokemon với đặc tính Chlorophyll cũng sẽ được tăng gấp đôi tốc độ. Đặc tính Dry Skin sẽ giảm 1/16 HP mỗi lượt. Pokemon với đặc tính Flower Gift sẽ kích hoạt khả năng tăng 1,5 chỉ số tấn công đặc biệt và cả tấn công vật lý. Đặc tính Harvest sẽ giúp cho Pokemon có 100% khả năng hồi lại quả berry vừa sử dụng. Pokemon với đặc tính Solar Power sẽ tăng 50% chỉ số tấn công đặc biệt. Chiêu Weather Ball sẽ đổi thành hệ lửa và nhân đôi sát thương. Các chiêu hồi máu như Synthesis, Moonlight và Morning Sun sẽ hồi lại 2/3 lượng HP, giảm khả năng đánh trúng của các chiêu thức như là Thunder và Hurricane, và còn nhiều tác dụng khác trong trời nắng. Một nhánh khác của trời nắng là Extremely Harsh Sunlight chỉ được tạo ra duy nhất bởi Primal Groudon, và vì quá mạnh nên cũng bị cấm sống khá nhiều. Các bạn có thể tham khảo sơ qua loại thời tiết này thôi để biết thôi ha. Mình sẽ gọi tiếng Việt đổi lại là thời tiết này là nắng thế bà nội, rất phù hợp với Việt Nam mình ha. Trong thời tiết nắng thế bà nội này
thì các chiêu thức nước đều bị bốc hơi, không thể thi triển. Các chiêu gọi thời tiết như là Sunny Day, Rain Dance, Snowscape hay là Sandstorm đều không thể sử dụng được. Những đặc tính gọi thời tiết yếu hơn như là Drought, Thurizo, Sandstream hay là Snow Warning đều không thể kích hoạt. Và đặc biệt, dù cho có đặc tính Cloud9 hay là Airlock của Rayquaza cũng không thể xóa đi là thời tiết trời nắng thế bà nội này được. Do quá mạnh nên mình bàn tới chi ha. Chúng ta bàn tính dạng thời tiết nắng chan hòa, nắng dịu dàng mà thôi. Hiện tại trời nắng có thể được gọi ra nhờ đặc tính Drought của 3 Pokemon là Groudon, Torkoal hoặc là Ninetale. Nhưng Torkoal được sử dụng nhiều hơn cả. Dễ thấy ở việc là không phải format thi đấu nào cũng cho Groudon vô. Còn Ninetale tuy là tốc độ nhanh nhất trong 3 con, nhưng trong trận đấu gọi thời tiết, con nào nhanh thì con đó thua. Đã vậy, mạng tấn công đặc biệt Ninetale lại thua cả Torkoal, dẫn đến việc Torkoal vừa có lợi thế trong việc gọi nắng, tốc độ chỉ có 20 khiến cho Torkoal khá đáng sợ trong Trick Room. Đồng thời, chỉ số phòng thủ cao giúp cho Torkoal sử dụng tốt combo Iron Defense và Body Press với chiêu thức hệ lửa mạnh như là Eruption, giúp cho việc dùng Torkoal trở nên ưu tiên hơn là Ninetale khá nhiều. Đồng đội phù hợp trong trời nắng. Những Pokemon hệ cỏ sẽ là những đồng minh tuyệt vời trong trời nắng, vì hệ cỏ có thể chống lại tất cả hết 3 khắc tinh của lửa là nước, đất và đá. Đồng thời, cây xanh mà gặp trời nắng thì tới thời tao rồi con, chết với tao. Pokemon hệ cỏ được hưởng lợi từ trời nắng có khi còn nhiều hơn cả hệ lửa. Trong đó, những Pokemon với đặc tính Chlorophyll nổi bật như là Venusaur, Leafeon, Lilligant, Whimsicott hay là Scovillain. Riêng với Whimsicott thì tốc độ nhanh sẵn, lại có Frankster nên ít ai chọn cho nó là đặc tính Chlorophyll. Gen 9 hiện tại có Scovillain cũng khá tiềm năng với đặc tính Chlorophyll, mang song hệ độc nhất hiện tại là cỏ và lửa. Scovillain như là đứa con cưng trong trời nắng vì hưởng được sức mạnh của Solar Beam. Chưa hết, Growth trong trời nắng tăng 2 bậc chỉ số cho tất cả tấn công vật lý và tấn công đặc biệt. Cộng với tốc độ bàn thờ thì thật sự khó có Pokemon nào có thể ngăn cản con ớt chuông này. Chà, đặt đúng chỗ thì Pokemon nào cũng mạnh hết. Trong DLC sắp ra mắt thì chắc là Venusaur sẽ trở lại cùng với Whimsicott, nên là chúng ta sẽ xét về những Pokemon có mặt trong Gen 9 thôi ha. Venusaur có vẻ là cái tên sử dụng Chlorophyll tốt nhất với việc là Pokemon cỏ với đặc tính Chlorophyll học được Sleep Powder, khiến cho nó trở nên vô cùng khó chịu. Còn hệ độc thì giúp chống lại những Pokemon hệ tiên đang khá hot dạo gần đây. Whimsicott cũng sẽ quay lại trong Gen 9, không cần đặc tính Chlorophyll mà là Frankster, với khả năng thi triển Tailwind cùng với khả năng tạo bất ngờ cho đối thủ khi học được Sunny Day, gọi nắng khi Pokemon tạo ra nắng bằng ability như Torkoal bị bay màu. Những chiêu hỗ trợ cho Whimsicott có thể cân nhắc như là Helping Hand, Taunt hoặc là Encore. Charizard cũng là độc binh vô cùng tốt trong đội hình trời nắng, nhờ vào đặc tính Solar Power để tăng cường sức tấn công đặc biệt và nhận được buff từ các chiêu hệ lửa, lại cộng thêm Stab nữa thì đúng là nó phun lửa một phát thì lụi toàn nguyên cái sàn đấu luôn. Và chúng ta đến với thời tiết cuối cùng là mưa. Mưa chúng ta gọi sang chảnh là Rain Team, có tác dụng tăng 50% sức mạnh tất cả các chiêu nước, giảm 50% sức mạnh các chiêu lửa. Pokemon với đặc tính Dry Skin được phục hồi 1/4 lượng HP mỗi lượt, giảm 1/2 sức mạnh các chiêu Solar Beam và Solar Blade. Các chiêu thức như là Hurricane và Thunder có 100% tỷ lệ đánh trúng. Các chiêu hồi máu như là Moonlight, Synthesis và Morning Sun chỉ hồi lại được 1/4 lượng máu. Giống như trời nắng thì trời mưa cũng có dạng đáng chú ý là Heavy Rain, mưa nặng hạt, được tạo ra bởi duy nhất đặc tính Primordial Sea của Primal Kyogre. Lúc này do mưa tơi tả nên tất cả các chiêu hệ lửa coi như bị dập tắt, không thể thi triển. Các chiêu thức gọi thời tiết như là Rain Dance, Sunny Day, Snowscape và Sandstorm đều vô dụng và cũng không thể bị đè bởi các đặc tính như là Drought, Thurizo, Sandstream hay là Snow Warning. Đặc tính xóa bỏ thời tiết như là Cloud9 hay là Airlock của Rayquaza cũng không thể. Và bạn thấy gì không? Như vậy chỉ đặc tính Desolate Land, nắng thế bà nội hay là Primordial Sea mới có khả năng ghi đè lên nhau. Và chỉ duy nhất đặc tính Delta Stream của Mera Rayquaza mới có khả năng xóa bỏ hai đặc tính trên. Quay lại thì những Pokemon có khả năng gọi mưa ngay khi vào trận bằng đặc tính Thurizo bao gồm Kyogre, Pelipper và Politoed. Kyogre là huyền thoại duy nhất nên là bỏ qua một bên đi. Pelipper vừa có khả năng gọi mưa mà cũng có khả năng chống chịu tốt. Cùng lúc đó Pelipper lại học được cả Tailwind để tăng tốc độ cho cả team. Wyguard sẽ là một chiêu bảo vệ tốt cho đồng đội, đồng thời tận dụng được Skull, vừa vắt kiệt sức đối thủ nhờ vào Stab, cùng hiệu ứng tăng sức mạnh của chiêu hệ nước trong trời mưa, vừa có tới 30% khiến đối thủ bị bỏng. Đồng thời Pelipper còn có thể sử dụng Hurricane với tỷ lệ 100% lương trúng và có 30% khiến đối phương bị choáng váng. Nếu vẫn chưa thấy an tâm thì có thể cho Pelipper học được Stockpile cùng với chiêu hồi máu như là Roost. Politoed cũng là một lựa chọn tốt, mình khá thích thiết kế của nó. Tuy nhiên thì bể chiêu thức của Politoed không quá rộng,
Nhưng cũng có một số chiêu như là Earth Power nhằm chống lại tụi hệ điện, Hypnosis để khống chế đối thủ trong trạng thái ngủ. Tuy nhiên thì chiêu này chỉ có 60% cơ hội đánh trúng thôi. Đồng minh phù hợp trong trời mưa, đầu tiên phải kể đến những Pokemon có đặc tính Swift Swim. Kingdra sẽ là một cái tên đầu tiên được nhắc đến. Song hệ rồng nước là song hệ quá tốt, khi chỉ sợ có hai hệ là rồng và tiên. Chỉ số đồng đều nhau, và khi ở trong mưa, Kingdra có thể outspeed gần như toàn bộ các Pokemon rồng và tiên. Để thi triển Draco Meteor hoặc là Fast Cannon nhằm đánh phủ đầu tụi này, ngăn không cho tụi nó kịp làm gì Kingdra hết. Ludicolo cũng là một Pokemon đồng minh tốt nhờ vào phép cao, chặn họng những Pokemon có ý định đánh bại Pokemon gọi mưa của bạn. Floatzel với chỉ số tuyệt vời, phù hợp để trở thành một sweeper vật lý chính hiệu, học được Ice Spinner, vừa giúp giải quyết những đám Pokemon cỏ, vừa giúp phá những dạng sân đấu môi trường. Wave Crash là chiêu thức hệ nước vật lý mạnh nhất thời điểm hiện tại với 120 điểm sức mạnh. Tuy nó sẽ giống như Brave Bird khiến cho Pokemon bị mất một lượng máu, nhưng chiêu này còn với hiệu ứng búp sức mạnh của hệ nước trong trời mưa, và nhận thêm stab nữa sẽ tiện rất nhiều đối thủ ra chuồng gà trong một nốt nhạc. Cũng không thể không kể đến những Pokemon với đặc tính khác mà vẫn rất tuyệt vời khi sử dụng trong đội hình mưa, bao gồm Gastrodon với ability Storm Drain, rất đáng sợ với đối thủ nhưng vô cùng tuyệt vời với đồng minh. Trong đấu đôi, bạn chỉ cần cho một Pokemon đi chung dùng Surf, vừa có thể gây một lượng sát thương diện rộng lên đối thủ, vừa cộng thêm một bậc tấn công đặc biệt cho Gastrodon mà không mất một lực nào. Đa phần những Pokemon có Swift Swim đều có thể làm được việc này, nên việc vừa gây ra lượng sát thương, vừa nâng một bậc sức mạnh cho Gastrodon là hoàn toàn khả thi. Rồi để Gastrodon kết liễu là một chiến thuật dễ dàng nhưng hiệu quả luôn cao. Đã vậy song hệ đất và nước vô cùng tốt để ngăn chặn tụi Pokemon hệ điện. Vì thế Gastrodon thường sẽ đi chung với Pelipper để bù trừ điểm yếu cho nhau rất tốt. Bên lề một xíu thì Gastrodon khiến mình rất là bất ngờ về sức mạnh của em. Nhìn được vậy thôi chứ ngay cả khi đi trong game hay là đánh online vẫn có một sự an tâm nhất định khi sử dụng. Pokemon đồng minh trong team nước phù hợp nữa mình muốn nhắc đến đó chính là Palafin. Pokemon mới của Gen 9 và là một trong những Pokemon mạnh nhất mà thế hệ này giới thiệu. Các bạn có thể xem kỹ hơn thông qua video top 10 Pokemon mạnh nhất của Gen 9. Mình để ở góc bên phải này nha. Quay lại, nói sơ qua về Palafin. Mang là tính chuyển đổi hình dạng mỗi khi trở lại sân đấu, Zero to Hero. Hình dạng Hero này mang cho nó chỉ số của những Pokemon huyền thoại. Sức tấn công điên khùng và bộ chiêu thức cũng khùng điên không kém, như là Wave Crash, Jet Punch, Outrage. Cộng với những hiệu ứng búp sức mạnh trong trời mưa thì ai không mang con này vào đội hình mưa thật là khó hiểu. Và đó là những thông tin sơ sơ về các dạng thời tiết trong Pokemon. Đúng là phải dùng não khá nhiều ha. Theo các bạn thì dạng thời tiết nào là tốt nhất hiện tại? Thời tiết nào là vua? Cho mình biết ở phần bình luận bên dưới nhé. Bây giờ thì chào tạm biệt mọi người. Hẹn gặp lại các bạn trong phần 2. Bye.